Đây chính là khu chung cư rừng bê tông lớn nhất của Trung Quốc tính đến thời điểm hiện tại. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại khuôn viên của công viên Đầm Lầy Hoa Quả Viên. Nơi này thì trước đó Linh cũng đã từng đến để quay dinh thự tư nhân lớn nhất của Trung Quốc với giá trị lên tới 9.500 tỷ tiền Việt Nam và chỉ có một hộ gia đình sinh sống. Tuy nhiên, ngày hôm nay thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta sẽ đến với nơi mà từng là khu ổ chuột lớn nhất của Trung Quốc. Nó nằm ngay đối diện của tòa nhà này. Và đây, thưa quý vị khán giả, đó, bây giờ thì nó đã được thay thế bằng những chung cư cao tầng hiện đại hơn, sang trọng hơn và đẹp đẽ hơn rất là nhiều. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta sẽ đi sang hướng của những ngôi nhà, những tòa nhà đó để khám phá xem một chung cư rừng bê tông là như thế nào. Đi thôi. Đây chính là khu chung cư lớn nhất của Trung Quốc tính đến thời điểm hiện tại, nằm tại thành phố Quý Dương của tỉnh Quý Châu, Trung Quốc, một tỉnh miền núi. Và cái số lượng dân số lúc mà đông nhất khi sinh sống tại đây lên tới 1 triệu người. Nhưng mà hiện tại thì số lượng dân cư theo Linh vừa tìm hiểu là còn khoảng 500.000 người thôi. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước sang hướng bên đó mọi người nhé. Đó, thì tập vừa rồi Linh cũng đã từng đến đây và quay quang cảnh ở xung quanh cái khu khuôn viên Hoa Quả Viên này rồi. Thật là đáng tiếc khi mà mới bước có được khoảng 100 mét thì trời bắt đầu đổ cơn mưa. Bây giờ Linh đang tìm đường để có thể là sang bên kia đường. Có lẽ là chúng ta vẫn cứ phải là đi qua những cái cây cầu trên cao hoặc là có cái đường hầm bên dưới. Tuy nhiên thì Linh chưa biết là lối nào là lối đi. Đây là hoạt động vào một cái buổi chiều tại khu công viên Hoa Quả Viên. Ở nơi này thì trước đây từng là một cái đầm lầy và sau đó thì họ quy hoạch gọi là xây dựng lại và trở nên như ngày hôm nay đây. Đó. Dù có đi qua bao nhiêu lần nữa thì cái tòa nhà kia vẫn rất là ấn tượng. Tòa nhà dinh thự lớn nhất của Trung Quốc do tư nhân sở hữu. Kia là tòa tháp đôi biểu tượng của thành phố Quý Châu, thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu mọi người ạ. Chỗ này mà vào buổi tối như hôm nọ Linh quay ấy, thì quý vị khán giả sẽ thấy rất là đông những người dân của Trung Quốc, người ta đổ xô ra đây để chụp hình, nhất là những bạn trẻ. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi qua cái hầm này, sau đó thì đi qua hầm nhé, sau đó thì lại lên thang máy và di chuyển qua cái đường cầu trên cao. Đấy. Ở dưới thành phố Quý Dương này là một thành phố luôn đấy mọi người ạ. Dưới mặt đất. Một thành phố dưới mặt đất luôn. Ở dưới nó như này đây mọi người ơi. Thành phố dưới lòng đất là chỗ này đây. Đó. Đấy, một tỉnh nghèo của Trung Quốc mà phát triển như thế này rồi đây. Bây giờ thì chúng ta sẽ bước theo hướng này thôi và đi sang hướng của chung cư rừng bê tông. Ở đây mọi người đi lại, người ta còn xếp hàng tử tế luôn này. Đó, không chen lấn đâu nhé. Không chen lấn đâu, mà người ta xếp hàng để đi xong rồi thì là vào thang máy. Đấy, ở trên này thì là người dân người ta tận dụng cả cái con đường này để bán hàng luôn.
Cái này là cầu thang điện, tuy nhiên là cái giờ này họ đã tắt mất rồi, hoặc là lát nữa cái giờ đông người đi lại thì người ta mới lại bật điện lên. Tại vì hôm qua Linh cũng qua cái cây cầu này và rõ ràng là lúc đó nó là cầu thang điện. Bây giờ chúng ta đã bước gần sát với những cái tòa nhà này rồi đây. Có tổng cộng khoảng 300 tòa nhà như vậy ở xung quanh cái khu này luôn. Quá là khủng khiếp. Và chính cái tòa dinh thự lớn kia kìa, tòa dinh thự lớn kia kìa, thì người ta đồn đoán rằng chủ nhân của tòa dinh thự đó cũng chính là chủ nhân của những tòa nhà ở trong khu Hoa Quả Viên này luôn. Đây mọi người ơi, vào đây mới thấy nó khủng khiếp như thế nào đây. 300 tòa nhà mọi người nhá. Linh sẽ không đi hết được đâu, cho nên là mình sẽ đi vào trong một trong số những cái khu vực khuôn viên chung của những tòa nhà này để quay quang cảnh cho quý vị khán giả cùng xem và cùng biết thêm thôi. Đây chính là khu chung cư rừng bê tông lớn nhất của Trung Quốc tính đến thời điểm hiện tại. Đúng là rừng bê tông mọi người ạ. Toàn bê tông thôi. Tất cả như vậy đây. Ui. Vào đây cứ như là một cái gọi là một khung cảnh ở trong một bộ phim viễn tưởng ấy. Nếu mà nhà làm phim nào mà tận dụng cái khu chung cư này để làm bối cảnh trong bộ phim thì cũng rất là hợp lý luôn. Ở dưới tầng 1 của những tòa nhà này thì cũng lại là những cửa hàng, từ đồ ăn, đồ uống cho đến là những cái cửa hàng bán những cái sản phẩm khác, ví dụ như là thời trang hay là tạp hóa. Đây là một cửa hàng lẩu này, tuy nhiên chưa đến giờ cho nên là chưa có khách. Thực sự Linh đã đến đây vào lúc buổi chiều tối, hiện tại là buổi chiều tối, và cộng với cơn mưa phùn cho nên là nhìn cái khu này nó lại càng gọi là càng khủng khiếp hơn luôn đấy. 300 tòa mọi người ạ, 300 tòa với khoảng 500.000 người đang sinh sống tại khu vực này. Khu này là thuộc quận Nam Minh, một quận trung tâm của thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Ngoài quận trung tâm này ra thì còn có quận Vân Nham nữa, là hai quận trung tâm chính. Tuy nhiên, quận trung tâm mới của thành phố này là quận Vân Sơn Hồ. Đó, đây là quận trung tâm nhưng mà là trung tâm cũ mọi người nhé. Trung tâm cũ. Và nơi mà Linh đang đứng để quay cho quý vị khán giả xem đây thì nó cũng từng là khu ổ chuột lớn nhất của Trung Quốc. Ui, trông quá là khủng khiếp luôn. Nhìn quá là hoành tráng luôn. Và thật không nghĩ được rằng là ở dưới những chung cư này thì còn có cả một cái thành phố bên dưới nữa. Một thành phố ở dưới mặt đất. Đó, để chúng ta có thể xuống dưới cái thành phố đó thì chúng ta có thể đi theo những cái cầu thang bộ như thế này, hoặc có cả cầu thang máy. Đó, con chó này người ta đeo cái dọ vào mặt, trông rất là buồn cười. Đây có thể coi là một thành phố dưới lòng đất với đầy đủ những gọi là những cái gì cần thiết nhất về gọi là tiêu dùng, về đời sống, hoặc là cả tuyến tàu điện ngầm dưới lòng thành phố. Đó, bây giờ thì chúng ta lại đi lên trên thôi. Thưa quý vị, Linh đã bước lên một cái cây cầu vượt qua đường. Và khi mà đứng ở trên này thì chúng ta sẽ rõ ràng nhìn thấy cái khu chung cư này một cách rõ ràng hơn. Nó rất là nhiều tòa nhà cho nên là hình ảnh cũng chỉ thể hiện được một góc độ nào đó thôi. Và theo như Linh tìm hiểu thì quy mô xây dựng của cả khu chung cư này lên tới 10,53 km². Và mật độ dân số hiện tại là hơn 500.000 người mọi người nhé. Đây cũng là một trong những khu chung cư mà có tốc độ về xây dựng và thi công thuộc top đầu Trung Quốc, nếu không muốn nói là đứng số 1 tại Trung Quốc đến thời điểm hiện tại. Đó, người ta lúc mà xây dựng người ta làm 24/7 luôn. Đó, 24 giờ trên ngày và cả tuần đều làm.
có những cái giai đoạn mà người ta làm nhanh ấy là cứ 3 ngày sẽ xây một tầng lầu. Đó, còn trung bình ấy là sẽ khoảng là 7 ngày, có nghĩa là tương đương với 1 tuần thì sẽ xây được 1 tầng. Đó. Và ở trong này là cả một khu phức hợp riêng, người ta còn gọi là thành phố trong lòng thành phố, với trường học, công viên, bệnh viện và cả những cái hệ thống tàu riêng của cả cái khu này. Đó, hệ thống đường tàu riêng ở bên dưới của cả cái khu này. Nó quá là khủng khiếp luôn. Và đây cũng là một minh chứng cho sự đô thị hóa rất là nhanh chóng của Trung Quốc. Đó, trước đây thì khu này cũng chính là khu ổ chuột lớn nhất của Trung Quốc luôn. Đấy. Thì với cái số lượng dân số là hơn 500.000 người ấy, thì nó cũng tương đương với cái dân số của một quận trung tâm tại một thành phố nào đó của Trung Quốc đấy mọi người ạ. Đó. Mình thì mới đang ở một góc nhỏ của cái khu này thôi, tại vì nó còn kéo dài lên tận trên kia và cả đằng sau lưng Linh nữa. Đấy, thì cả cái khu hoa quả viên này được xây dựng vào giai đoạn là từ năm 2010 đến 2018, có nghĩa là chỉ trong 8 năm người ta đã xây dựng được cả một cái khu như vậy. Đó, phải nói là về xây dựng, về thi công của Trung Quốc quá là đáng nể luôn. Ở đây ẩm thực địa phương cũng vô cùng phong phú với rất là nhiều những cái món ăn vô cùng đặc sắc. Nhiều món là Linh cũng không hề biết gọi tên như thế nào luôn. Đó. Và giá thành từ chung cư cho đến là cho thuê hay là về ẩm thực cũng đều thuộc diện là khá là rẻ so với gọi là trung bình. Vậy nên là cái khu chung cư này phần lớn sẽ thu hút những người trẻ tuổi đến. Ngoài ra thì là những người mà từ những tỉnh thành khác của Trung Quốc họ đến tránh nóng vào mùa hè. Đó, và họ coi đây như là ngôi nhà thứ hai của họ. Ở giữa đây cũng có một cái tòa nhà trông như là cái lâu đài ấy, nhưng mà nó nhỏ hơn là so với cái ở bên gọi là tòa dinh thự kia. Và cũng khá là tối. Hình như là trên cái ngọn núi này có cả đường lên để có thể là ngắm nhìn từ trên cao ấy. Tuy nhiên là bây giờ buổi tối cho nên là mình không thể nào mà lên được. Đây, xe cộ của những người ở trong cái khu này thì người ta sẽ thứ nhất là người ta có thể để dưới hầm này, hai là người ta có thể để trên này này. Đó, hầm thì chắc là cũng rất là rộng lớn đây. Đây, đường hầm đây. Và thưa quý vị, do địa hình của tỉnh Quý Châu nói chung này là địa hình núi đá vôi, địa hình rất là dễ sụt lún. Vậy nên là để xây dựng những cái tòa nhà này thì họ đã phải đóng những cái cọc bê tông sâu dưới lòng đất là khoảng từ 50 đến 60 mét với một hệ thống chống động đất cấp 6 đến cấp 7. Mặc dù là không nằm trong vùng địa chấn mạnh nhưng mà họ đã làm những cái hệ thống như vậy. Đó. Và những cái công trình mà liên quan đến cầu hay là cầu vượt này hay là hầm đường bộ này thì có chiều dài lên tới là 30 km đó trong toàn cái khu này. Nó không chỉ là ở bên này đường đâu mọi người ạ, mà nó còn cùng với cả cái phía của tòa dinh thự kia. Kia kìa, mọi người có thể nhìn rõ không? Đó. Đây đều là gọi là chung cả một khu này gọi là hoa quả viên. Đấy, là 300 tòa đấy mọi người ạ. Chứ nó không chỉ là ở cái bên mà Linh đang đứng này đâu. Đấy, gọi là thành phố trong lòng thành phố luôn rồi. Ở đây có những cái cô bán hàng dùng những cái đòn gánh để gánh những cái gọi là những cái giỏ hàng này. Linh thấy ở đây có rất là nhiều những cái gọi là quả. Đây là sen này,
ốc chó này, mận này. Đó. Đấy, người ta còn sử dụng những cái đòn gánh như vậy để mà có thể là gánh hàng từ nhà người ta đến để người ta bán. Đây chính là thế giới dưới lòng đất của cái khu chung cư này đây mọi người ơi. Tại sao mà Trung Quốc người ta có thể có một cái tầm nhìn về xây dựng đến như thế nhỉ? Phải nói thật là rất là nể phục đấy. Về cái việc là họ quy hoạch đường xá, giao thông, xong rồi thì là có một cái tầm nhìn rất xa để làm được như bây giờ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau lại sang bên khu công viên Đầm Lầy bên kia để xem là những cái hoạt động tối nay tại khu vực đó. Ở ngay phía bên ngoài sát với cái con đường ấy thì Linh thấy là có khá nhiều những chiếc ô tô tập trung ở đây. Đây là những chiếc ô tô mà người ta tận dụng để bán hàng vỉa hè mọi người ạ. Đây này. Đó. Những ô tô này thì họ lưu động ấy, cho nên là nó thuận tiện cho cái việc là bán hàng ở trên đường phố vỉa hè. Ngoài ra thì còn có cả những cái chiếc xe ba gác như này nữa. Linh thì có một cái điều là những cái đồ ăn của Trung Quốc ấy thì ăn cũng không hợp lắm đâu, cho nên là khi mà sang đây ấy, cứ mỗi lần quay trở về là kiểu gì cũng giảm cân, giảm 1-2 cân. Bởi vì là sang đây thì nói chung là đồ nó vừa mặn, nó vừa nhiều dầu mỡ mọi người ạ. Vùng này là còn ăn cay là còn vừa phải đấy. Nếu mà đến những cái miền Bắc của Trung Quốc ấy, vì khí hậu lạnh cho nên là họ ăn lại càng cay hơn nữa. Đó, trung tâm của thành phố Quý Dương, trung tâm cũ phát triển như thế này cơ mà mọi người ơi. Và trung tâm mới ấy, thì có lẽ là nếu mà ngày mai Linh có thời gian thì Linh sẽ đến quay một tập ở đó để chia sẻ đến quý vị khán giả. Ôi, cái trò chơi này trông có vẻ hay. Quần áo cũng rẻ thôi mọi người ạ. 100 tệ 3 cái. Vâng, thưa quý vị, trong tập này Linh đã đưa mọi người chúng ta cùng nhau đi khám phá một phần nào đó của khu chung cư lớn nhất tại Trung Quốc tính đến thời điểm hiện tại và cũng là khu chung cư lớn nhất tại châu Á.
Đây được coi là khu chung cư rừng bê tông của đất nước này. Và nếu như quý vị khán giả có nhu cầu về du lịch tại Trung Quốc thì có thể liên lạc với Linh qua Zalo, Linh để ở trên này. Đó. Hy vọng rằng trong cái tập này thì quý vị khán giả đã có thêm một góc nhìn nào đó, một phần thông tin nào đó về thành phố Quý Dương tại tỉnh Quý Châu, một tỉnh miền núi còn nghèo của Trung Quốc. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.